một quán nhỏ bán lẩu cay, một bàn chơi bài và một bình trà. Đây có thể là một cuộc sống nhàn nhã ở Thành Đô trong mắt nhiều người. Sản vật phong phú, khí hậu ôn thuận, điều kiện địa lý ưu việt và từ cổ tới nay ít chiến loạn. Tất cả những điều này đã tạo nên một nền văn hóa ba thục nhàn nhã và thoải mái của Thành Đô. Tuy nhiên, khi được gắn mác là thành phố hạng 1 mới cho địa danh ngàn năm không đổi này, Thành Đô một thời nhàn nhã và thoải mái dường như đang dần dần bận rộn và nhộn nhịp với sự tăng tốc của sự phát triển. Số liệu thống kê mới nhất cho thấy, số lượng nhân viên văn phòng làm thêm giờ vào cuối tuần ở Thành Đô đã cao hơn Bắc Kinh tới 4 lần, và số giờ làm thêm trung bình trên mỗi người gần như là gấp đôi so với Bắc Kinh. Phải chăng thành phố được mệnh danh là thành phố hạnh phúc nhất Trung Quốc này không còn nhàn nhã, người dân Thành Đô càng ngày càng bận rộn như thế nào, và Thành Đô đẹp đến mức nào? Cùng kênh xem hết video này, dạo quanh một vòng Thành Đô, tìm hiểu về thành phố sầm uất và phồn hoa của vùng đất Ba Thục. Thành Đô, tỉnh lỵ của tỉnh Tứ Xuyên, và là trung tâm kinh tế phía Tây Nam của Trung Quốc. Nơi ra đời của nền văn hóa Ba Thục, nằm ở phía Tây của bồn địa Tứ Xuyên trong 3.000 năm. Đây là một thành phố lớn mà địa điểm và tên gọi trong hàng ngàn năm không thay đổi. Nó được mọi người yêu thích bởi phong cảnh, thức ăn hấp dẫn và bầu không khí nhàn nhã thoải mái. Và được biết đến là một thành phố du lịch và văn hóa mà một khi đến rồi thì không muốn rời. Lần đầu tiên đi dạo trên những con phố ở Thành Đô tất nhiên phải tới con ngõ Khoan Trách Bạc đấm khí chất Thành Đô nhất. Cụm kiến trúc cổ kính này bắt nguồn từ thời Minh Thành, phần lớn bao gồm các con ngõ rộng hẹp, các con ngõ song song và nối tiếp nhau, hay bên đường quanh co và đầy các cửa hàng bán đồ đặc sản và đồ ăn nhẹ của Thành Đô. Uống trà, lấy giái tai, kinh kịch Tứ Xuyên, biến diện và nhiều hoạt động khác. Dạo từng bước ở Thành Đô, bạn có thể nhìn thấy văn hóa đặc trưng của Ba Thục ở khắp mọi nơi. Thành Đô là thánh địa của văn hóa Tam Quốc, Vũ Hầu Miếu là di tích nổi tiếng nhất của Tam Quốc. Lịch sử của Vũ Hầu Miếu bắt đầu từ năm 223 sau công nguyên. Ban đầu ngôi đền thờ tổ tiên của Lưu Bị, các thế hệ sau sáp nhập với từ đường của Gia Cát Lượng để tạo nên đền Vũ Hầu ngày nay. Cũng là ngôi đền thờ duy nhất thờ quân thần duy nhất tại Trung Quốc. Quá khứ biến cố Tam Quốc đã từng diễn ra tại đây, trở thành nơi tượng niệm Gia Cát Lượng, Lưu Bị và các anh hùng Thục Hán. Phố cổ Cẩm Lý ngăn cách với đền Vũ Hầu bởi một bức tường, là một con phố cổ thương mại tương tự ngõ Khoan Trách. Các tòa nhà ở hai bên phố cổ giữ nguyên phong cách dân cư của Thành Đô trong thời Minh Thanh. Nơi đây mang dáng dấp của hai triều Đại Minh và Thanh nhưng lại có linh hồn của Tam Quốc. Đây từng là khu tập trung của các xưởng sản xuất cả ngành công nghiệp thổ cẩm do Gia Cát Lượng thúc đẩy trong thời Tam Quốc. Vì vậy mọi người gọi nó là Cẩm Lý. Bên cạnh Cẩm Lý là nơi mà các người thợ rửa vải, và cũng là sông mẹ của Thành Đô Cẩm Giang. Ngôi thành này cũng là do Gia Cát Lượng đặt tên và nó được gọi là Cẩm Quan Thành. Vì vậy, khi đến Vũ Hầu Miếu và phố cổ Cẩm Lý bạn có thể cảm nhận được bầu không khí văn hóa phong phú của Tam Quốc. Thành Đô có lịch sử lâu đời và nền văn minh cổ đại. Kim sa di chỉ được phát hiện ở làng Kim Sa của Thành Đô vào năm 2001, là khám phá khảo cổ lớn đầu tiên sau khi Trung Quốc bước vào thế kỷ 21. Hai khối kiến trúc lớn ở bảo tàng Kim Sa di chỉ, lần lượt nằm ở bờ Bắc và Nam sông Mạc Để, trình bày nền văn minh cổ thục hơn 3.000 năm trước, là một nhân chứng lịch sử trong lịch sử Thành Đô. Là một trong 10 cố đô hàng đầu của Trung Quốc, Thành Đô từ thời cổ đại đã là một nơi của nhân văn hội tụ, thiên bảo trị địa. Nó đã trở thành nơi ẩn náu của người xưa để thoát khỏi chiến loạn tại Trung Nguyên. Đỗ Phủ Thảo Đường là nơi được nhà thơ Đỗ Phủ xây dựng ở Thành Đô để thoát khỏi cuộc nổi loạn An Sử. Thảo Đường được hoàn thành vào năm 761 sau công nguyên. Đỗ Phủ đã dành thời gian rảnh rỗi hiếm hoi trong đời ở đây. Ông đã viết hơn 240 bài thơ kéo dài qua nhiều thời đại. Bởi vì Thành Đô để lại một ngôi nhà thơ mộng và tao nhã của thánh địa văn chương. Vì vậy sau khi Đỗ Phủ đến thì càng nhiều văn nhân đã đến đây, không những bổ sung vào bầu không khí nhân và nghệ thuật của Thành Đô. Trong suốt thời kỳ Ngũ Đại Thất Quốc, người ta trồng ở thành phố này rất nhiều cây phù dung, và Thành Đô cũng được biết đến với cái tên là Dung Thành. Cuộc sống hạnh phúc của Thành Đô được viết thành thơ, nó thậm chí còn được ngâm trong trà quán, đặt trên bàn mặt trược và nằm trong vị cay của những nồi lẩu. Ngày nay, với tốc độ phát triển nhanh chóng của thành phố hạng 1 mới, thời gian chậm rãi nhàn nhã của thành phố cổ kính dần dần xuất hiện những sự sôi động của thành phố hiện đại. Ví dụ như con đường thương mại hàng thế kỷ Xuân Hy Lộ. Nằm trong sự quyến rũ và cổ kính của Thành Đô, hơn 700 cửa hàng thương mại, những cửa hàng, quán ăn, quán bar, tất cả làm nổi bật bầu khí lực mới của cố đô nghìn năm tuổi. Nhưng nơi đây vẫn ẩn giấu một nơi yên tĩnh của Phật giáo, Đại Từ Tự. Và nhiệm vụ quan trọng của nó ngày nay là đóng vai trò là một trà viên đặc sắc. Phố Xuân Hy Lộ trăm năm tuổi và ngôi đền nghìn năm tuổi cách nhau chỉ một bức tường. Nhưng bên trong là bầu không khí nhàn nhã thoải mái, bên ngoài là sự nhộn nhịp đầy sức sống. Bố cục của đô thị của Thành Đô giống như một phòng chơi cờ, và trung tâm của nó là quảng trường Thiên Phủ.
Từ cổ tới nay nó luôn là trung tâm chính trị văn hóa kinh tế của thành đô. Đại lộ Thiên Phủ với tổng chiều dài hơn 150 km là một trục đường xuyên tâm. Nó dài hơn những con đường xuyên tâm của New York, London hay Tokyo. Dọc theo con đường này, thành đô nhàn nhã đã không ngừng phát triển và tăng tốc. Những tòa nhà mang tính bước ngoặt mới hiện đại đã được mọc lên. Tòa nhà tháp đôi tài chính cao 218 mét, bức tường kính trong hình bông hoa băng mang theo màn hình LED lớn bậc nhất thế giới. Hàng đêm màn trình diễn ánh sáng rực rỡ thể hiện nét đẹp của thành đô đầy lộng lẫy và lãng mạn. Bầu trời của thành đô không hề hưu quạnh, tháp gấu trúc Thiên Phủ vươn lên bầu trời với độ cao 339 mét. Nó được gọi là tháp truyền hình 339. Hiện là tòa tháp cao nhất thành đô, cũng là tòa tháp cao nhất tại phía Tây Trung Quốc. Hình dạng chén trà độc đáo nằm trên đỉnh tháp, mang văn hóa trà của thành đô lên bầu trời. Nằm trên trục phía bắc của đại lộ Thiên Phủ, trung tâm toàn cầu thế kỷ mới với diện tích 1,76 triệu mét vuông, là tòa nhà đơn lẻ diện tích lớn nhất thế giới. Đây là một trung tâm mua sắm, tòa nhà văn phòng kinh doanh, khách sạn 5 sao tích hợp với nhau. Với thiết kế đường lượn sóng trên mái, ngoài giá trị thương mại thì nó còn thể hiện một vẻ đẹp kiến trúc thu hút sự chú ý của mọi người. Đương nhiên, ngoài những tòa nhà cao tầng, thành đô còn được biết đến một trong những địa danh quý giá của gấu trúc lớn. Báu vật quốc gia dễ thương này có đủ kiểu tạo dáng trên đường phố thành đô. Chú gấu trúc này nằm trên bức tường phía ngoài của Trung tâm Tài chính Quốc tế IFC, là một tác phẩm của một nghệ sĩ quốc tế mô tả hành động liêu trèo của gấu trúc, khơi dậy ước mơ bất tận của mọi người. Chủ gấu trúc nặng 13 tấn này ra mắt lần đầu đã trở thành ngôi sao đường phố ở thành đô, thu hút mọi người đến trung tâm mua sắm, là một bối cảnh đẹp để mọi người thi nhau check-in khi đến với thành đô. Còn có một chú gấu trúc khác có vẻ hơi lười ở trung tâm thương mại 339, người đi qua đường sẽ ngẩng đầu lên và chào anh ấy. Tất nhiên, để thăm thú những chú gấu trúc lớn thì phải đến nơi cơ sở nghiên cứu nhân giống gấu trúc thành đô. Đây là công viên giải trí gấu trúc lớn nhất thế giới, có thể mô tả nó như một vùng nội địa sang trọng của quốc bảo Trung Hoa. Một số biệt thự gấu trúc sang trọng nằm rải rác xung quanh khu bảo tồn. Nhiều gấu trúc lớn ở các độ tuổi khác nhau được nuôi dưỡng và phát triển ở đây. Hãy đến đây nếu như bạn muốn trực tiếp nhìn thấy những con gấu trúc dễ thương và nhiều lúc cũng có phần ngờ nghệch đáng yêu. Tốc độ của thành đô đang dần dần tăng tốc. Đây là một thành phố đầy tráng lệ. Những người trong thành phố làm việc chăm chỉ để làm cho nó tốt hơn và tận hưởng vẻ đẹp của cuộc sống một cách nhàn nhã. Trên đời có nhiều vẻ đẹp, và vẻ đẹp của thành đô là sự chậm rãi của cuộc sống, là sự thoải mái của con người nơi đây. Và đó là toàn bộ nội dung của video. Hãy like, bình luận, chia sẻ nó nếu bạn thích video của tuần này. Hãy nhớ đăng ký kênh và hẹn gặp ở những video tiếp theo.